Họ nghĩ bông hoa đẹp sẽ chịu tổn thương. Em nghĩ bông hoa ít gai bởi đáng thương. Em biết rằng anh lớn lên trong môi trường kiếm tiền nhờ việc biểu diễn ở ngoài đường. Anh có sự nhạy cảm đôi khi buồn phiền. Anh có nhiều người quen nhưng ít bạn bè. Anh nói rằng anh không muốn phải lớn lên. Em trách sao trên có người lắng nghe về điều gì sẽ xảy ra khi anh đi. Người từng yêu họ sẽ nhớ anh rất nhiều. Hẹn gặp anh kiếp sau để ta cùng viết hàng ngàn những nỗi nhớ vẫn còn vẹn nguyên. Em thức suốt em tìm cách chấp nhận rằng giờ anh không còn nữa. Tại sao đã lấy đi người em yêu? Phải chăng đây là hình phạt của bình yên? Nhưng một ngày sau nước mắt sẽ không còn.